Đi Kyoto đúng đỉnh điểm mùa lá đỏ, tức là khi khách du lịch đông nghịt mà tìm được chỗ tham quan hơi vắng một tí thì cũng là thử thách to lớn phết. Nhưng mình tìm được đấy, một vùng dễ đi mà đặc sắc hẳn hoi. Tên nó là Uji, phiên âm Hán Việt là Vũ Trị. Bạn nào đam mê matcha chắc đã nghe đến địa danh này rồi, vì Uji rất nổi tiếng với sản phẩm bột trà xanh hảo hạng. Ví dụ khách sạn nhà hàng nào làm loại bánh biếc gì mà dùng nguyên liệu là bột trà xanh xuất xứ từ Uji thì người ta phải loa loa rõ to cho thiên hạ ai cũng biết. Đây là một loại bánh ngọt gốc Đức nhưng lại phổ biến ở Nhật, được bày bán trong một siêu thị ở Hà Nội. Bánh này sự tích cũng hơi ly kỳ, chắc mình sẽ kể rõ nguồn cơn sau. Các bạn thấy chữ Uji to lù lù không? Đấy, thế nên video này sẽ là những lảm nhảm của mình về Uji và bột trà xanh. Sau đây gọi là matcha cho gọn nhé. Nói chuyện matcha trước đi, để tài ăn uống dù sao cũng dễ rôm rả hơn. Matcha là bột làm từ lá trà được trồng trong bóng râm. Ngày nay người ta phủ bạt đen lên cây chè để tạo bóng râm nhân tạo. Hái xong hấp chín hong khô rồi xay mịn. Còn tại sao qua ngần ấy công đoạn mà trà vẫn xanh và thơm và có vị ngọt hậu thì mình chẳng biết đâu. Bí kíp của người ta đấy. Mình chỉ biết là vị matcha gây nghiện vãi rồi. Mình thích matcha từ lâu lắm rồi. Lần đầu đi Nhật năm 2014, mình như chuột sa chĩnh gạo, ăn dọc đường và xách về đủ loại bánh kẹo vị matcha. Bánh quy hay kem vị matcha đã đành, đến bánh đậu xanh đặc sản Hải Dương mình cũng thích ăn vị matcha luôn. Ăn chán chê của thương hiệu này rồi mới biết sếp nó là bạn đọc thích sách của mình. Nhưng ngày trước matcha chưa sốt sột như hiện nay thì tuy mình hay ăn uống cũng gọi là tinh. Chỉ nếm tí là nhận ra người ta dùng bột trà ngon hay dở. Ví dụ như là cùng là matcha latte 7-80 nghìn một cốc nhưng bột matcha của Starbucks dùng loại ngon. Còn Trung Nguyên thì dùng loại bột vớ bột vẩn gì ấy, uống nồng nặc mùi hương liệu phát gớm lên được. Nhưng nói chung là mình không tha thiết quan tâm lắm. Biết Uji là vùng đất matcha đấy nhưng mà kính nhi viễn chi thôi. Vì matcha Uji cao cấp quá, kiểu chuyên cho nghi lễ trà đạo ấy. Còn mình thì bình dân cục mịch, chỉ thích vị trà trong đồ uống pha hoặc là đồ tráng miệng. Chỉ cần được nếm matcha từ mấy vùng trà tỉnh Shizuoka chỗ quanh núi Phú Sĩ cũng dưng lắm rồi. Mãi đến khoảng 2-3 năm trở lại đây, tự dưng matcha lại thành ra hot với các cháu Tây. Các mạng xã hội kiểu như Instagram hay TikTok đầy những clip triệu view gắn hashtag matcha. Các quán đồ uống lấy matcha làm chủ đạo mọc lên nhiều ở Việt Nam. Rồi đến mẹ Julia Trần bạn mình lâu nay vốn uống rượu vang với trà hoa style châu Âu giờ cũng lọt hố matcha. Thế là mình mới thấy rằng nên đi thăm Uji. Và thế là lần này đi Kyoto mình và mẹ Julia dành nguyên một ngày ra Uji chơi. À, mình chơi còn mẹ Julia thì như đi càn ấy. Hiệu nào cũng ghé mua 7749 hộp matcha các loại từ thường đến đắt lòi. Nói đến chuyện mua matcha, một trong những hệ quả của cơn sốt matcha quốc tế là giá matcha ở Nhật tăng vọt và các cửa hiệu bán matcha ở Kyoto phải giới hạn số lượng mua. Mỗi khách chỉ được mua một vài hộp tùy loại. Đây là bảng thông báo giới hạn mình quay ở một hàng trong phố Gion, trung tâm Kyoto. Ra Uji tưởng mua tận gốc thì đỡ hơn nhưng hóa ra vẫn có giới hạn nhé. Hai bạn người Việt sống ở Kyoto dẫn bọn mình đi bảo là có lần khách ở Việt Nam đặt mua nhiều. Các bạn ấy còn phải nhờ đồng hương đến xếp hàng để gom cho nó đủ. Đây là Nakamura Tokichi, một cửa hiệu được nhiều người biết tiếng, có chi nhánh cả trong phố Gion giữa Kyoto lẫn trên khu Ginza sang chảnh của Tokyo. Các bạn nhìn khách khứa xếp hàng này. Dọc con phố chính này của Uji có hàng chục cửa hiệu trà, có cửa hiệu kiểu Nhật truyền thống bán những sản phẩm bột trà và bánh truyền thống. Cũng có cửa hiệu trông tân thời bán cả những thứ pha trộn kiểu như croissant matcha, nôm na là sừng bò trà xanh như thế này. Đã trà xanh lại còn sừng, nghe nó cứ drama thế nào ấy nhỉ? Tất nhiên Uji không chỉ có cửa hiệu bán trà san sát. Nếu chỉ có như thế thì nó chỉ là tầm phố chợ thôi. Uji còn có bề dày lịch sử đáng kể cơ. Như trong video Kyoto, một thành phố già 2 điểm đến trẻ, mình đã nói đấy. Kyoto là kinh đô nước Nhật trong hơn 1.000 năm. Uji thì cách Kyoto có 20 cây số. Ngày nay đi tàu hết khoảng 20 phút, còn ngày xưa đi bộ, đi ngựa, đi thuyền chắc độ nửa ngày đường là đến nơi. Hình trên nắp cống ở Uji là cây cầu cùng tên. Phiên bản cổ nhất của nó có từ năm 600 mấy. Phiên bản bây giờ là cầu bê tông thì mới xây mấy chục năm thôi. Nhưng về thẩm mỹ thì giống cầu cũ. Có cầu từ sớm như thế là vì Uji nằm ở đoạn giữa con đường nối hai thành phố lần lượt đóng vai trò kinh đô của nước Nhật thời cổ đại là Kyoto và cũ hơn nữa là Nara. Vị trí như vậy lại có đặc điểm địa hình khí hậu kiểu đồi núi nhiều sương mù
Nên vùng đất Uji tự nhiên hình thành hai chức năng là vùng trồng trà cung cấp cho kinh đô và là nơi ở ẩn lánh đời của các quý tộc triều đình. Về vùng trồng trà, đại khái cây trà không phải là cây bản địa của Nhật mà được du nhập vào Nhật cùng với Phật giáo vào tầm cuối đời Đường, tức là năm 800 mấy mấy đấy. Trà ban đầu được coi như thuốc để các nhà sư uống cho tỉnh táo, chắc để đỡ ngủ gật khi ngồi thiền với tụng kinh ấy nhỉ. Uji có khí hậu phù hợp để trồng trà, lại gần kinh đô nên tự nhiên trà trồng ra là phải cung cấp cho tầng lớp cao cao quý quý ở kinh đô rồi. Và các tầng lớp cao cao quý quý cũng thấy Uji là nơi lý tưởng để tránh bớt tai mắt thị phi nhưng vẫn đủ gần để hóng được tin tức từ trung tâm quyền lực. Ở Uji có chùa Byodoin, tên Hán Việt là Bình Đẳng Viện. Cái chùa được đưa lên đồng 10 yên mà mình từng khoe trong video ngắn ấy. Ban đầu nó vốn không phải là chùa đâu, mà là dinh thự của một vương gia hoàng thân gì đó xây để ở ẩn kiêm ủ mưu á. Rồi tác phẩm được coi là tiểu thuyết đầu tiên của nhân loại, chuyện kể Genji, cũng có đoạn cuối lấy bối cảnh ở Uji. Mình chưa đọc chuyện này, chỉ biết là tác giả của nó là bà Murasaki Shikibu, một nữ quan hay là phi tần thời Heian, nên tình tiết trong chuyện toàn drama cung đình thôi. Giờ ở Uji có cả bảo tàng về chuyện kể Genji, còn bên cầu Uji có cả tượng tác giả luôn. Tiếc là mình chưa đọc nên chẳng thấy gắn bó gì hết. Kể cũng may vì mình không phải là fan của chuyện kể Genji. Là fan thì khéo phải ở Uji mấy hôm, chứ tham quan kiểu sáng đi chiều về chẳng đủ. Vì sáng đi tàu từ Kyoto ra đến Uji là lạc ngay vào dãy cửa hiệu matcha này. Rồi hết đoạn phố bán trà san sát thì lại đến bờ sông nhiều cây lá đỏ đẹp này. Rồi đến cái chùa Byodoin rộng thênh thang có cả bảo tàng trong lòng núi này. Rồi muốn ăn trưa ở mấy chỗ ngon ngon, nhất là mấy quán liên quan đến matcha thì cũng phải xếp hàng lâu này. Ăn xong đi thêm chút là chui vào Chajuna, bảo tàng về trà. Ở ngập trong đấy tham gia workshop nữa là hết ngày. Bọn mình gặp mưa và nhầm đường nên qua Chajuna muộn quá, không được thử nghiền trà bằng cái cối xay trà kia. Có thời gian để thử cảm giác làm nghệ nhân chế biến matcha chắc thích phải biết. Tóm lại là Uji đã cho đứa hướng nội như mình nguyên một ngày dạo chơi mà không phát hoảng vì đông người. Còn mẹ Julia thì phải mua thêm một cái vali dành riêng cho matcha. Thực ra ở Nhật còn nhiều vùng có matcha chất lượng lắm. Nhưng Uji với truyền thống cung cấp cho hoàng gia tăng lữ quý tộc thì vẫn cứ là nơi đáng thăm nhất. Lần tới chắc mình sẽ cố gắng đi Uji vào mùa hè. Nghe nói có cuộc thi bắt cá bằng con cốc rất là hay. Các bạn đã xem bao nhiêu video trong loạt vlog về du lịch Nhật của mình rồi? Sau Tết chắc mình sẽ chia sẻ về kinh nghiệm đi Nhật nói chung và kinh nghiệm đi Nhật ngắm hoa anh đào nói riêng. Các bạn có gì cần hỏi thì nhắn lại để mình trả lời một thể nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở các video sau.